Đây là hình ảnh công trình trạm bơm thủy lợi xã Phước Chỉ, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh. Từ khi trạm bơm và hệ thống kênh mương thủy lợi tại đây được đưa vào vận hành, bà con nông dân khu vực đã không lo về nước tưới, sản xuất mỗi năm từ 2 đến 3 vụ, mang đến mùa màng bội thu. Tạo cái điều kiện cho bà con là thấy lấy nước dễ dàng và thông nước cũng dễ dàng suôn sẻ. Thứ hai nữa là tiết kiệm cái thời gian và tiết kiệm về cái nguồn điện. Cái thứ hai về cái hiệu quả cái trạm bơm này sẽ giúp cho bà con trong cái sản xuất nông nghiệp, về cái sản xuất lúa thì một vụ thành ba vụ, mà giờ nó không vụ nữa, bây giờ đi ăn lên là đây ăn lên là bà con xả xuống liền, bởi vì cái hợp cái thủy lợi bơm kịp, rất là kịp thời phục vụ cho bà con. Theo thiết kế, trạm bơm Phước Chỉ thuộc quản lý của xí nghiệp thủy lợi Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh, có 4 máy bơm công suất lớn, lấy nước trực tiếp từ nhánh sông Vàm Cỏ, phục vụ tưới cho hơn 900 hectare đất sản xuất nông nghiệp và cung cấp nước sinh hoạt hơn 1.000 hộ dân tại hai xã Phước Bình và Phước Chỉ. Hàng ngày, trạm bơm này đều có cán bộ quản lý vận hành, luôn túc trực để đảm bảo cung ứng nước đầy đủ cho người dân, đặc biệt là vào mùa nắng hạn. Mẫu một máy là công suất của nó là 1.800 mét khối nước trên một giờ. Còn nếu mà giờ cao điểm mình bơm là bật 3 máy, mình bơm đặng phục vụ cho bà con. Còn như mà thấp điểm có trời mưa thì mình bơm một máy hoặc hai máy, tùy theo cái dùng nó thiếu nước nhiều hay là ít. Công tác điều tiết á, trạm bơm này thuộc 3 công nhân quản lý trực tiếp. Và dưới công nhân mình có một hệ thống tổ thi nông, và được sự quan tâm của chính quyền địa phương, tổ thi nông với công nhân kết hợp rất là chặt chẽ, phục vụ tốt cho bà con nông dân trong cái vùng tưới. Trạm bơm thủy lợi xã Phước Chỉ không chỉ là nguồn cung cấp nước tưới thiết yếu cho nông nghiệp, mà còn góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Nhờ vào hệ thống bơm và kênh mương hiện đại, người dân có thể chủ động trong việc sản xuất, nâng cao năng suất cây trồng một cách lâu dài và bền vững.